Hop, donc, c'est enregistré. Alors, je vais parler en deux langues en même temps, en français et en vietnamien. Chị sẽ nói thành hai thứ tiếng, tiếng Việt và tiếng Pháp nhé. Si vous ne comprenez pas quelque chose, vous me le dites. Nếu mà các em không hiểu cái gì thì có thể nói với chị. Ở đây, mọi người là em hay là thế nào nhỉ? Sinh năm bao nhiêu? Vous êtes né en quelle année? Je suis 32. Ah, j'ai 32. J'ai 32. Donc là, tu es né en quelle année? Em sinh năm bao nhiêu? 1980... 88? 1988? C'est ça? Em sinh năm 1988 à? Oui. D'accord. 1988. Voilà. Oui. Ok. Vừa rồi thì mình là có nói về faire le tour de table, là làm cái vòng của cái bàn, nghĩa là mỗi người sẽ tự giới thiệu với nhau. Ok. Vous connaissez cette expression? Các em có biết cái từ này không? Faire le tour de Non, table? non. Non? D'accord. Donc, vous apprenez. Très bien. Faire le tour de table. Donc, généralement, quand on est dans une réunion ou une rencontre et on ne se connaît pas, on peut dire allez, on va faire un tour de table. À, chúng ta hãy cùng, mỗi người sẽ tự giới thiệu cho nhau. Ok. Alors, je vais enlever également le ding dong. Mình sẽ bỏ cái ding dong mỗi lần có người vào. Ok. Rồi. Alors, donc, du coup, je commence par moi. Et bắt đầu bằng Thùy Dương nha. Je m'appelle Vũ Lê Thùy Dương. Alors, je suis née à Hanoï en 1986, du coup. Et je suis en France depuis 2002. Donc, ça fait 18 ans que je suis en France. Mình là Thùy Dương thì sinh ra ở Hà Nội năm 86 và mình sang Pháp năm 2002 và đã 18 năm là mình là ở Pháp rồi. Au Vietnam, j'ai fait les lycées. Alors, je ne sais pas d'où est-ce que vous venez du Vietnam. Moi, j'ai fait le lycée, enfin la primaire et le collège à Trưng Vương. Donc, mình là lớp coi như là tiểu học và gọi là tiểu học là primaire này, còn collège thì là trung Trung học. học cơ sở. Trung học à? Còn Trung học cơ sở đúng không chị? Là trung học phổ thông. Rồi, có cơ sở. Cấp 2. Đúng rồi, cấp 1, cấp 2, cấp 3. Cấp 1, cấp 2 thì học Trung Vương, cấp 3 thì học Trung Văn An. Et en fait, en seconde, j'ai obtenu une bourse pour venir en France et continuer mes études. Donc, lúc mà học lớp 10 thì mình có một cái học bổng để mà sang Pháp. Và sau đấy thì là mình tiếp tục và mình ở lại Pháp đến bây giờ. Voilà. Donc, dans mon parcours, alors bon, j'ai fait d'abord un parcours classique. On a một cái gọi là parcours classique. Vous comprenez ce que ça veut dire? Non, pardon. Un parcours classique, un parcours, c'est comme dire, on doit aller du point A au point B et on doit faire un parcours pour aller du point A au point B. Le parcours, c'est presque comme un chemin, en fait. Vous comprenez? Le chemin? Et Oui. en fait, le parcours classique, c'est-à-dire que c'est normal. La plupart des personnes, pardon, le font. Donc, c'est un parcours classique. Oui. Et donc, classique parce que bon, c'est ce que les gens font lorsqu'ils font mon cursus. Vous voyez, cursus? Vous comprenez le cursus? Non. Cursus, c'est aussi pareil comme parcours. C'est-à-dire que quand si par exemple, je démarre et j'ai le choix de faire A, B, C ou D,
en faisant A, du coup, pour suivre le parcours classique ou le cursus normal, donc le cursus et parcours, c'est presque pareil, eh bien, je vais suivre en fait ce cursus-là. Si en fait je vais choisir B, ben, je vais suivre un autre cursus, etc. Donc, par exemple, moi, j'ai fait après le lycée, j'ai fait une prépa bio, classe préparatoire, là, gọi là lớp năm nay gọi là lớp dự bị lò luyện. Bio, la biologie, sinh học. Et puis après, j'ai fait une grande école. Donc, le cursus normal ou le parcours classique, c'est-à-dire que après une classe prépa, on intègre une école d'ingénieur. Mình nói vậy các bạn có hiểu không? Không không hiểu hết rồi chị ạ. Ok, thì dịch lại Cái là chỗ cursus là cursus chị nói lại cái chỗ. Cursus thì thực ra là cái quá trình thôi. Cái cursus nó cũng giống là cái quá trình thôi. Cursus và parcours là quá trình. Thì cái quá trình của chị lúc đầu thì cũng khá là gọi là nó giống như là thông thường ấy, nghĩa là khi mà chị học lớp 12 xong thì sau đấy thì chị vào lớp gọi là lớp dự bị lò luyện. Tất nhiên là những cái người mà vào được những cái đấy thì là phải được chọn. Thì sau đấy thì là một bình thường trong một cái cursus normal hoặc là một cái parcours classique, nghĩa là trong một cái quá trình bình thường, thì một khi mà người ta đã vào một cái lớp dự bị lò luyện classe préparatoire thì mình sẽ vào gọi là grande école, classe préparatoire, và sau đó thì là grande école. Đó, classe préparatoire là đấy là cái lớp dự bị lò luyện, và grande école thì ở Pháp gọi là tiếng Việt thì gọi là trường lớn, đúng không? Thì nó là một cái giống như là ví dụ như là école d'ingénieur này, hoặc là ví dụ sẽ có những cái gọi là école de commerce. École d'ingénieur là cái lớp kỹ sư, và école de commerce thì là gọi là lớp trường về thương mại ấy. Thì thường những cái gọi là grande école ấy, những cái trường lớn ở Pháp thì sẽ được coi là cho những cái elite. Elite là những cái gọi là phần đỉnh cao ấy của lớp ấy, tức là mình còn phải thi, phải được chọn vân vân, thì sau đấy thì mình mới được vào những cái lớp này. Thì nó sẽ giống như là tương đương với cả university ở Việt Nam, giống như đại học Việt Nam không phải là ai cũng vào được, đúng không? Theo chị hiểu thì là như thế. Ah. Et puis après, donc j'ai travaillé pendant 8 ans chez Nestlé, làm việc trong vòng 8 năm ở tập đoàn Nestlé. Và sau đấy là mình donc j'ai travaillé dans la partie gestion de projet en logistique. Ouais, gestion de projet en logistique. Vous comprenez gestion de projet? Là hậu cần đúng không chị? Làm việc về Alors, gestion de projet là quản lý dự án, gestion là projet là dự án, thì mình làm trong cái lĩnh vực quản lý dự án. Còn logistics mọi người có hiểu không? Em thường hiểu là kiểu hậu cần, kiểu Ok, nó là sẽ giống như là supply chain. Supply chain, ví dụ như là cụ thể cái công việc của chị lúc đấy thì chị sẽ làm trong cái gọi là je suis en fait l'interface entre entre l'usine de production, par exemple de café, et les pays qui veulent importer le produit. Nghĩa là chị sẽ làm trung gian giữa nhà máy và những cái nước mà muốn nhập khẩu cái sản phẩm sản xuất của Nestlé. Rồi, của Nestlé. Đó. Thì ví dụ là donc par exemple le service marketing me contacte et il me dit ok, moi je veux ce produit-là avec telle caractéristique pour telle date. Đấy. Người ta sẽ bảo rằng là ok, tôi muốn có cái sản phẩm này với những cái characteristic, không biết là cái gì nhỉ? Các em có hiểu không? Có. Characteristic là kiểu chất lượng, tính chất các kiểu. Rồi đấy. Với những
theo cái bản chất như thế này. Ví dụ như là cái etiquette thì là viết như thế này, cái bao bì là nó như thế này đó. Thì sau đấy thì là chị mới xem là ok đó, đó là một cái dự án, và sau đấy thì chị mới liên lạc với cả cái nhà máy, và sau đấy thì là làm việc với tất cả mọi người để có được cái sản phẩm theo như yêu cầu của người ta. Voilà. Và sau đấy thì là donc en 2017 j'ai quitté l'entreprise et j'ai décidé en fait de suivre ma passion. C'est autour de l'humain. Năm 2017 thì chị quyết định là rời khỏi công ty và tự lập nghiệp và theo cái niềm đam mê của mình. Chị thích những cái gì mà liên quan đến cuộc sống với cả con người. Donc du coup j'ai décidé de faire ce qui me plaît. Chị quyết định là làm những cái gì mà chị thích. Donc j'ai d'abord je me suis formée en coaching. Mình là được đào tạo trong lĩnh vực coaching, huấn luyện viên về kỹ năng mềm. Sau đấy thì là donc après je me suis formée aussi en hypnose. Donc hypnose là thôi miên. Donc manipuncture aussi. La manipuncture en fait c'est alors est-ce que vous connaissez l'acupuncture? Non. Alors Châm cứu ạ. đúng rồi, châm cứu. Acupuncture là châm cứu. Manipuncture en fait c'est que tout se passe au niveau de la main. Tất cả mọi thứ đều diễn ra ở trên cái bàn tay của mình. Đó. Mais ici en fait on n'utilise pas des aiguilles. Les aiguilles là kim, mình không sử dụng kim như là châm cứu. Mình chỉ sử dụng một cái gọi là một cái bút bằng kim loại nhỏ nhỏ. On utilise un stylo en métal et en fait on va appuyer sur les points de la main qui en fait représente une partie du corps. Mình sẽ ấn vào cái bàn tay, và cái phần mình ấn trên bàn tay thực ra nó là một cái phần là giống như làm trên cơ thể của mình. Không gọi là diện chuẩn. Diện trần là mặt. Diện trần là reflexologie faciale. Réflexologie faciale là diện trần. Et là, on peut dire c'est comme une réflexologie palmaire. Voilà. Palmaire. Palmaire, c'est pour palme, c'est comme les mains. Logie palmaire. Voilà. Donc, c'est des mains. Et en fait, oui, et donc on a plein de réflexologie qui existent. Có rất là nhiều cái, chị không biết là dịch cái reflexology này như thế nào, giống như là mình ấn vào đâu thì nó sẽ có cái tác động trên cơ thể đấy. Thì thực ra là cái cơ thể của mình là nó mình có thể tác động ở trong tất cả những cái bộ phận khác trên cơ thể mình. Par exemple, même dans les yeux, ngay cả trong mắt, mình chỉ cần nhìn vào mắt mình biết là cái nội tạng cơ thể của mình như thế nào. Juste en regardant les yeux, on peut voir justement comment est l'état de notre corps. Et pareil, même en fait, un doigt peut représenter tout le corps. Một cái ngón tay cũng có thể là một cái nó giống như là một cái phản chiếu của cả cơ thể mình. Một cái đốt tay cũng như vậy. Une phalange également. Đốt tay là phalange. Voilà. Etc. Bon, je n'irai pas dans les détails, mình sẽ không đi vào sâu trong. Nếu như mà các bạn muốn thì mình có thể nói. Sau đấy thì mình cũng học rất là nhiều thứ về năng lượng. Donc, j'ai appris énormément de choses autour de l'énergie. Liên quan đến con người qua la PNL, la programmation neurolinguistique, là ngôn ngữ lập trình tư duy neurolinguistique. Voilà, en fait, la PNL ou NLP en anglais. Cái ngôn ngữ lập trình tư duy này ở Việt Nam mình thấy nó cũng khá là phát triển. Các bạn có biết không về cái này? Est-ce que vous connaissez? Dạ có nghe.
Em cũng có nghe trên trên Facebook là nhiều. Mà về NLP NLP đó. là chị học cái gì ạ? Reiki hay là Thực ra cái NLP này, donc cette PNL, permet de comprendre en fait d'où viennent nos problèmes, aller chercher l'origine des problèmes et reprogrammer. Cái NLP nghĩa là nó là mình gọi là ngôn ngữ lập trình tư duy, thì mình sẽ hiểu rằng là tất cả những cái vấn đề của mình nó từ đâu ra, mình biết cái gốc rễ của nó và sau đấy thì mình chuyển hóa nó lại và lập trình nó lại. Thì cuối cùng mình ví dụ như là hồi xưa thì mình có thể là cứ gặp một cái ví dụ đông người, phải nói trước đông người thì mình rất là sợ. Đó. Thì cái này nó có một cái giống như là mình có một cái chương trình cứ nhìn nhiều người phải nói là sợ. Thì bây giờ mình biết cái gốc rễ của nó ở đâu, mình chuyển hóa nó lại và mình lập trình nó lại, thì cuối cùng là ví dụ nhìn thấy đông người tự nhiên mình thấy khoái và mình thích nói, đấy chẳng hạn, kiểu thế. Et donc, en fait, je fais plein de choses autour finalement de l'humain et du potentiel humain. Mình làm rất là nhiều thứ xung quanh về con người và potentiel là tiềm năng của con người. Và sau đấy thì bây giờ thì mình mình vui chơi giải trí, nghĩa là mình thích làm những cái gì mình làm, và sau đấy thì mình kiếm tiền. Thì nếu với những cái gì mà là với cái sở thích của mình, je gagne de l'argent avec ma passion. Et là, récemment, j'ai décidé de m'amuser avec les vidéos YouTube. Và gần đây thì mình quyết định là mình vui chơi với các video YouTube và chia sẻ những cái kiến thức của mình, partager mes connaissances. Voilà. Mình nói hơi nhiều. Và alors maintenant à vous. Bây giờ là mình mời các bạn. Thì có thể là nếu các bạn ok thì các bạn có thể giới thiệu về bản thân mình này. Mình có thể nói lúc đầu bằng tiếng Việt và sau đấy thì là nếu thích có thể nói bằng tiếng Pháp, mà có những cái từ gì mà các bạn không biết nói thì bảo mình, thì mình có thể là sửa cho các bạn. Có thể nói là các bạn quen mình như thế nào này, rồi tại sao các bạn tham gia vào buổi Zoom này, nghĩa là các bạn mong muốn điều gì, và các bạn muốn là trong cái buổi Zoom này thì mình đề cập những cái vấn đề gì, hay là các bạn có những cái câu hỏi gì chẳng hạn đó. Về Thùy Dương thì chỉ là Thùy Dương thấy có nhiều người cũng hỏi Thùy Dương là nhiều thứ liên quan đến văn hóa Pháp hoặc là cách nói tiếng Pháp như thế nào đấy, thì thôi thì mình nghĩ là thế thì mình tổ chức ra một buổi xem là như thế nào, xem nhu cầu mọi người thế nào, với cả giao lưu cho nó vui đó. Thì lúc đầu là Dương cũng định có thể là kể về Noel của Thùy Dương như thế nào, thì đồng thời là cho các bạn thêm những cái từ vựng và thêm cái hiểu biết về cái văn hóa Pháp là Noel thì người ta tổ chức như thế nào. Còn nếu như các bạn thích có những mình đề cập đến những vấn đề khác thì không vấn đề gì cả, coi như là đem một cái buổi giao lưu trò chuyện cho nó vui thôi mà. Ok. Em Hồng Gấm có thể nói xem được không? oui. Nói tiếng Việt chứ ha. Thì dạ mình biết tới chị Dương á, là trong cái group mà học tiếng Pháp á, thì vô tình thấy một cái video thì vô xem thử, mình thấy rất là hay những cái chia sẻ về cái cách phát âm, chị quay từng cái khẩu hình ở trong miệng lưỡi như thế nào. Thì tại vì cũng đã học phát âm tiếng Anh rồi và rất là hiểu cái chuyện đó, mình phải thực hiện cái khẩu hình, mình hiểu cái khẩu hình như thế nào thì mình phát âm nó mới chuẩn được. Thì cũng mới bắt đầu học tiếng Pháp thôi, nên tham gia một số cái group để mình học mỗi ngày để cho có cái môi trường để mình nghe. Bonjour tout le monde, je m'appelle Gam ou Gabi. Mon professeur call me Gabi. J'ai 32. Je suis un Consultante pour Swiss, Swiss
society, society, Société. society. Dans le software, Logiciel. yeah. Logiciel, Oui. Software. Logiciel. no, really, okay. Je aussi Vietnamien professeur dans le cours vietnamien. Professeur de vietnamien. Oui. 4 années. 4 ans. Depuis 4 ans. Không. Tu es professeur de vietnamien depuis 4 ans. Em là giáo viên dạy tiếng Việt từ được 4 năm rồi đúng không? Yeah. J'habite Hồ Chí Minh Ville. D'accord, j'habite à Ho Chi Minh Ville. Et... Hobby. Ah, C'est hobby. c'est ça, passion. Hobby, c'est passion. Yeah, passion. Voyage. Là, cái gì? Tiếng Việt là gì? Đi du lịch. Ah, voyage. Voyage. Voyager. Et, cuisine. Ah, cuisiner. D'accord, donc voyager, cuisiner. Vas-y, en vietnamien, c'est quoi? Calligraphy. Ah, la calligraphie, c'est-à-dire viết chữ hả? Đúng rồi. Calligraphy. Thư pháp đúng không? Nó không phải là chữ thư pháp, nó cũng một dạng. Ok. Em hiểu. Yeah, that's all. D'accord, c'est tout. Alors, ce que je vais faire également, je vais partager mon écran. Alors, attends un peu. Parce que je ne suis pas sûre, dans l'enregistrement, les gens, ils voient le chat. Je fais un essai. Mình thử nhé. Hop, vous voyez mon écran, các bạn nhìn thấy. Mọi người nhìn thấy chứ? Thấy ạ. Oui. Je fais. Bon, alors hop, c'est pas grave. Donc khi mà các bạn nhìn như thế này, cái màn hình của mình thì các bạn có nhìn thấy tất cả mọi người không? Có thấy bên phải. Ok rồi. Thế thì mình làm như thế này nhá. Donc alors hop, voyager, voilà. Il y a également, tu aimes la calligraphie et je me souviens, il y a aussi la cuisine. Est-ce qu'il y a autre chose que tu as envie de partager avec nous? Non. Ok, super, merci beaucoup. Et qu'est-ce que tu attends justement de ce Zoom? Qu'est-ce que tu as envie de faire? Em là muốn làm gì trong cái buổi Zoom này? Thì thấy chương trình này thì muốn tham gia thử để hiểu hơn, chị chia sẻ những cái điều về tiếng Pháp. Chỉ là thấy cái passion ở trong đó, mình muốn chia sẻ với mọi người. Mình xem một cái video rất là thích, và những cái không em ngồi nghe chị hát kỳ công hướng về nhưng mà rất là vui. Okay. On peut même aussi apprendre une chanson ensemble aujourd'hui et chanter, pourquoi pas? Cùng nhau một cái bài hát tiếng Việt và sau đấy. Yeah.
cũng là một cái kết nối. Tự nhiên mình thấy rất là thích muốn tham gia thử Zoom. Mình nếu như mà chia sẻ thì em nghĩ là chị có thể chia sẻ thêm những cái bài hát tiếng Pháp hoặc là những cái phim để xem để học tiếng Pháp. Ok, Yeah. très bien. Merci beaucoup. Merci pour ça. Alors, j'ai vu la connexion de Zuen et... Bah, oui, en plus de Zuen, c'est ça? Zuen có đây không? Allô, allô? Bạn Duyên có ở đây không? Có nghe thấy mình nói gì không? Ok, không sao. Thế thì mình tiếp tục với Trang và Tuấn. Thì on continue le tour de table avec Trang et Tuấn. Qui est-ce qui a envie de commencer? Oui, je veux bien. Ah, très bien, merci. Ouais. Bonjour à tous. Je m'appelle Chang et mon nom français c'est Mia. Si vous voulez m'appeler comme Mia, c'est... Ouais. J'ai 26 ans. J'ai 26 ans maintenant et je suis fille au père. Est-ce que vous savez Fille au fille au père, c'est quoi? Tu peux expliquer? Oui. Oui. Fille au père, c'est... on peut chercher une famille d'accueil français en France et on va habiter avec eux pendant un an. On va aider la famille d'accueil à s'occuper des enfants, comme la cuisine, faire les devoirs, faire la douche, Prendre la douche. jouer avec... Oui, apprendre, pardon. Prendre la douche et jouer avec eux. Ouais, voilà. Et chaque mois, on a on a aussi l'argent. On a aussi le salaire, par exemple, mais pas trop, pas beaucoup. C'est comme la poche, c'est ça? La poche? L'argent de poche. Ah, L'argent de poche. l'argent de poche. Oui, voilà. Mình tên là Trang, mình tên tiếng Pháp là Mia. Mình 26 tuổi, mình là fille au pair. Fille au pair là dạng trao đổi văn hóa. Nếu mình sẽ đến ở sống cùng với một gia đình người Pháp trong vòng 1 năm, hoặc là tùy thời gian giữa hai bên thỏa thuận. Khi mà mình ở đây thì mình giúp gia đình host chăm sóc các em bé, là nấu ăn rồi tắm cho chúng, rồi chơi với chúng, rồi giúp đỡ làm bài tập vậy thôi. Thì hàng tháng thì mình nhận được tiền tiêu vặt. Có thể nếu mà gia đình hào phóng thì họ sẽ giúp mình tiền đi lại và tiền học, còn không thì mình tự túc. Mình lấy cái tiền post đấy ra để bù vào, kiểu vậy. D'accord. Ouais. Et en fait, je connais Madame Dương sur Facebook. Dans le pardon? Madame, ça fait peur. Mademoiselle, pardon. En fait, pardon, en groupe sur Facebook, et j'ai vu que elle parle, elle est vietnamienne, mais parle français et très très comme locaux, et je veux bien comme elle. Parce que je sais pas comment parler très très fluently, couramment, oui, couramment. Et oui, c'est vrai, elle parle très bien.
À, ok, chào mọi người. À, có hai bạn Trần Tuấn rồi. Mọi người, em không nghe thấy gì. Em tên Duyên, bạn Tuấn gửi tin cho em tham gia meeting. Ok, em Duyên. Oui, merci Chang Liu. Et donc, aujourd'hui, durant notre meeting Zoom, qu'est-ce que tu attends de ça en fait? De quoi tu vas... Je veux, je veux bien que, non, je veux bien que je peux vous attendre, non, vous entendre, D'accord? vous entendre, ouais, et discute comme discuter et échanger la connaissance. Et notamment, c'est euh, euh, écouter, vous, t'écoutes, M'écouter, d'accord. t'écoutes, oui, ouais, voilà. Écouter. Tu, tu partages tes expériences parce que je trouve, ça fait longtemps tu es en France, Mhm. donc je crois que tu as beaucoup d'expériences intéressantes. D'accord, très bien. Quel type d'expérience pourrait t'intéresser? Những cái kinh nghiệm nào mà... Tout, je veux tout, ouais, n'importe quel. D'accord. Bon, bah, par exemple, l'expérience de Noël. Oui, Ok, très bien. de culture spéciale. D'accord. Ok, très bien. Bah, merci beaucoup. Est-ce que tu as autre chose à rajouter? Non, merci. Je laisse à d'autres personnes. Oui, donc effectivement, je vois qu'il y a plusieurs tonnes, 3 tonnes. Alors, lequel tonne va parler? Moi, Ok, bonjour. bonjour tous. Bonjour à Bonjour tous. Merci pour les paroles. Je m'appelle Tuấn. D'accord. J'ai 28 ans. Je viens de finir mon master 2 à Lyon. Hmm, Donc, je suis à Paris maintenant pour chercher un travail. Et j'ai trouvé les vidéos de Zoom sur Facebook et j'adore beaucoup. Donc, j'ai décidé de participer à cette session pour, euh, pour que je puisse savoir plus sur la culture de France. J'ai pas entendu la fin pour quoi? Dur de France? Bonjour. Oui, tu peux répéter la dernière phrase pour? Je n'ai pas bien entendu. Ah, j'ai décidé de participer à cette session Oui, pour écouter, pour savoir plus sur votre expérience autour de la culture française. d'accord. Donc voilà. Très bien. Super. Merci à toi. Est-ce qu'il y a besoin de traduire? Je... Pardon? À oui. Xin chào mọi người, em tên là Tuấn. Năm nay 28 tuổi, em vừa học xong master ở Lyon và bây giờ em đang ở Paris để tìm một công việc. Em tham gia buổi hôm nay để tìm hiểu thêm về và nghe thêm về văn hóa của Pháp từ chị Dương. Ok, super. Oui. Alors, après, nous avons... Est-ce que tu as autre chose à dire également, Tony? Hum, je, je trouvais vos vidéos sur Facebook et je les ai trouvées intéressantes. Donc, avec vos expériences de parler français comme vraiment, vraiment comme en français. Donc, est-ce que c'est bon de vraiment, du Oui, tu coup? as bien prononcé D'accord, vraiment. Oui. d'accord. Merci beaucoup. Vraiment très bien. Ouais. Super, merci. Alors, juste une petite correction. Au départ, c'est bonjour à tous. Hein, on dit à tous, c'est pas bonjour tous. Oui, Et merci.
Alors, quand tu dis merci pour vos paroles, c'est mieux de dire merci pour votre partage. Ouais, Merci pour votre partage. ouais, Ok. ouais. D'accord, ça marche. Merci à toi. Alors oui, donc il y a Chang également que toi a envoyé le lien pour nous rejoindre. Alors je ne sais pas si Chang peut parler en audio ou pas. Alors, Ah bonjour. bonjour. Oui, bonjour. Ah, super. Super. Vous m'entendez? Oui, très bien. Parfait. Ah ouais, super. Alors, bonjour tout le monde. Alors, je m'appelle Chang. J'ai combien? J'ai 25, oui, j'ai 25 ans. Et je suis en deuxième année de BTS de gestion de la PME en alternance. D'accord. Et du coup, je suis arrivée en France en 2018. Donc, ça fait 2 ans, je suis en France. Et j'ai entendu, ouais, j'ai vu que Zing a partagé plein de vidéos sur Facebook. Et donc, Tuấn, il a envoyé le lien. Donc, j'ai dit, bon, je vais participer pour, ouais, déjà pour échanger avec vous et pour pouvoir partager et échanger la culture avec vous. D'accord. C'est super. Super. Où est-ce que tu habites? J'habite à Saint-Cloud, c'est dans 92. D'accord, ok, très bien. Donc en fait, nous avons 1, 2, 3, 4 personnes en France, c'est ça? Et Hồng Kông qui est à Ho Chi Minh Ville. Super. Alors, il y a 2 personnes, effectivement. Il y a aussi Zuen, c'est ça? Une personne différente? Je crois Zune est partie. Ah non, bah, je viens d'entendre quelqu'un qui parle. Elle a répondu. Bon. En tout cas, Chang, merci beaucoup. Donc, si je comprends bien, tu as également envie qu'on partage justement la culture française, les expériences, c'est ça? Est-ce que tu as d'autres attentes? Oui, en fait, c'est déjà très bien. Et du coup, si vous pouvez partager les autres expériences professionnelles ou quelque chose sur vos connaissances ou quelque chose pour qu'on puisse mieux vivre en France, c'est comme ça. Je ne sais pas si... En fait, j'ai pas bien lu ce que tu veux partager dans cette session. Donc, mais je pense que c'est déjà très bien. On peut partager des choses ensemble. Très bien. Bah, là, de toute façon, c'est un premier essai de mon cahier thử nghiệm đầu tiên của Thế Dương. Donc, voilà, j'ai pas trop d'idées précises en tête. Mình không có một cái gọi là cái kế hoạch cụ thể nào. Simplement, je me suis dit, OK, ben, je vais parler de moi, par exemple de Noël que je viens de passer. On có thể nói về Noël mà mình vừa mới có vừa rồi á. Đó, et puis aussi, en fait, une autre fois, je pourrais partager également les expériences en France, etc. Et bien sûr, j'ai aussi prévu des vidéos pour parler de ça. Mais bon, ça prend un peu de temps à réaliser. Ça demande un peu plus de préparation que les prononciations en français. Tất cả những cái chủ đề về kinh nghiệm sống ở Pháp thì Thùy Dương cũng có định làm những cái video để chia sẻ với mọi người. Và những cái video này thì đòi hỏi một chút sự chuẩn bị. So với những cái video về phát âm thì nó dễ, thì Dương không cần chuẩn bị. Ok. Est-ce que tu as autre chose à dire? Tiens. En fait, oui, j'ai un groupe sur Facebook. Oui, c'est Learn French by English. Et donc, ouais, học tiếng Pháp bằng tiếng Anh. Thì
Et du coup, j'ai approuvé beaucoup de publications, de ta publication. Ouais. Et donc, bah, je trouve que c'est très intéressant et c'est très utile pour les apprenants qui apprennent les français. Et bah, donc, je trouve c'est très intéressant si tu peux partager beaucoup plus que ça. Ah oui, je peux. En fait, j'ai beaucoup. En fait, je publie sur YouTube beaucoup plus que je publie dans les groupes Facebook. D'accord. Ouais. Donc, en fait, si vous likez ma chaîne YouTube, vous allez recevoir des vidéos. Mais sinon, en fait, voilà, je fais un petit peu moins sur les groupes Facebook parce que ça prend un peu plus de temps. C'est ce que j'ai. D'accord. Mm. Ok. Est-ce que tu as autre chose également à dire? Juste une petite question, parce que je ne suis pas là depuis au début, donc je ne sais pas. Tu peux partager de ta profession ou oui, Ah, oui, si ça ne te dérange pas. ouais, bah en fait, j'ai enregistré cette vidéo, donc du coup, tu pourras la regarder en replay si tu veux. Je parle justement de mon expérience rapidement. Et également, sur D'accord. YouTube, j'ai une vidéo de 1 heure qui raconte tout mon parcours en français. Ah bah, d'accord, Linda. Donc, Il en te fait, on va être partage. dans la playlist qui s'appelle, alors bah, je vais vous partager mon écran, comme ça vous allez voir. Où est-ce qu'on trouve? Alors, Google Chrome, voilà ça. Alors, que je trouve YouTube. Où est-ce qu'il est? Là. Bon, ça c'est moi. Comment je fais pour regarder ma chaîne? Donc voilà. Donc là, je l'ai mis sous forme de playlist. D'accord? Donc là, à chaque fois que je mets VN, c'est la langue en question, donc vietnamien, français. Ça, c'est plutôt générique, toutes les langues. VN, c'est en vietnamien. Voilà. Donc là, en fait, c'est pour ceux qui veulent apprendre le français, les Vietnamiens qui veulent apprendre le français. À chaque fois, j'essaie de faire tout le temps en bilingue, donc français-vietnamien. Đây là những cái mà video của Thùy Dương thì những cái phần VN này, FR này, EN là cái tiếng của mình, tiếng Việt, tiếng Pháp và tiếng Anh. Thì trong cái phần này thì là cho những cái người mà Việt Nam mà muốn học tiếng Pháp và Dương làm song ngữ tiếng Pháp và tiếng Việt. Cái này thì, donc ça c'est plus voilà, des textes que j'ai écrits, que j'ai lus, que vous pouvez écouter également. Đây là những cái bài mà Dương tự viết và sau đấy thì Dương đọc ra cho các bạn. Là c'est plus développement personnel mais totalement en vietnamien. Tất cả những cái này thì là liên quan đến phần phát triển bản thân nhưng mà tất cả là bằng tiếng Việt. Còn những bài thiền nữa. Donc il y a aussi des sections sur la méditation. Ça, c'est en fait mes vidéos sur donc en vietnamien qui parlent justement de mon expérience en France. Ah, attends, c'est pas ça que je voulais faire. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay trời cực kỳ nắng đẹp luôn và Thủy Dương là pardon. C'était ça que je voulais faire, afficher la playlist complète. Et donc voilà, donc ce que les Français pourraient penser des Vietnamiens, voilà, je partage également toutes mes connaissances par rapport en fait à la vie en France. Mình chia sẻ tất cả những cái kinh nghiệm và kiến thức của mình khi mà mình ở Pháp. Alors, ça, hop, voilà. Ở đây, alors ici c'est vraiment les vidéos, mais du coup pour les Français. Những cái video cho những các bạn Pháp. Mình làm lúc đầu mình làm rất là nhiều những cái video về cái này. Đó, thì
Donc, il y a plein de choses. Par exemple, les Français ne comprennent pas pourquoi est-ce que les Vietnamiens ils disent tout le temps oui. Donc, j'explique dans cette vidéo. Les Vietnamiens qui demandent mais quel métier tu fais, combien tu gagnes, etc. Et ça énerve les Français. Donc, du coup, j'explique aussi dans cette vidéo. Voilà. Il y a plein de choses là-dedans que vous pouvez également partager à vos amis français pour qu'ils puissent mieux comprendre la culture vietnamienne. Trong những cái video này thì mình giải thích cho các bạn Pháp về văn hóa của người Việt Nam mình. Ví dụ như là tại sao người Việt Nam mình là hay nói có này nhưng mà thực ra là không nhưng mà không dám nói không, đúng không? Hoặc là tại sao luôn luôn là hỏi là có làm nghề gì, rồi có tiền lương là bao nhiêu, vân vân. Thì tất cả những cái đấy thì là cái câu hỏi cực kỳ là tế nhị đối với người Pháp, như là cái là lương bao nhiêu, nhưng mà người Việt Nam thì rất là thấy là bình thường khi mà mình hỏi cái này, tại vì là họ quan tâm đến mình mà. Thì tất cả những cái nét văn hóa này thì Thùy Dương cũng giải thích cho các bạn Pháp. Thì các bạn cũng có thể là chia sẻ cho những cái người Pháp mà các bạn quen để họ hiểu hơn. Ici, en fait, là, je partage finalement d'autres choses autour du bien-être, de la santé. Voilà, donc je continue à faire ça. Trong tất cả những cái này thì Thùy Dương chia sẻ những cái gì mà liên quan đến sức khỏe. Đó, về ngay cả Feng Shui. Est-ce que vous connaissez le Feng Shui? Ça, c'est très asiatique, ça. Feng Shui, các bạn biết không? Phong thủy. Đúng rồi, phong thủy. Đó. Đây có một cái bài là mình phỏng vấn một cái bạn người Pháp gốc Lào hay Campuchia ấy, và bạn ấy là nói về phong thủy là như thế nào. Đó. Hop. Et puis ici, donc là c'est justement des vidéos sur le développement personnel, ma reconversion. Donc là en fait c'est ma toute première vidéo. Đây là cái video đầu tiên của mình, là mình giải thích là tại sao làm như thế nào mà mình chuyển hướng và mình coi như là bắt đầu làm những cái gì mà liên quan đến đam mê của mình. Và sau đấy thì mình cũng giải thích vài thứ như là tất cả mọi thứ đều là năng lượng, tout est énergie, mémoire cellulaire là tiếng Việt là bộ nhớ của tế bào. Mình cũng giải thích về Manipuncture coréenne là cái thủ trần lúc nãy mà mình có nói đấy. Donc voilà, donc plein de choses, vous pouvez également regarder. Est-ce que jusque-là ça va pour vous? Vous arrivez à suivre? Các bạn có theo dõi được không? Có nghe được không? Được chị ạ. Ok. Et puis là, ici, c'est voilà, c'est tout ce qui concerne la sexualité, những cái gì mà liên quan đến gọi là tình dục và những cái vấn đề mà xung quanh tình dục. Tại vì thực ra là nhiều người, và nhất là trong cái giới phụ nữ Việt Nam, thì đấy là những cái vấn đề mà mình thường không nói đến và mình không biết. Và mình sẽ cảm thấy rất là áy náy và ngại ngùng ấy. Thì trong cái này thì Thùy Dương có giải thích cặn kẽ rõ ràng, và tất cả những cái gì mà những cái vấn đề về tình dục ta gặp phải thì thực ra nó là nói về một cái vấn đề khác. Nó là nói về cái sự kết nối với cả cơ thể của mình là như thế nào, sự kết nối của mình với bạn đời ra sao. Đó. Nó không chỉ liên quan đến kỹ năng mà thực sự nó là liên quan đến mối quan hệ của mình và mối quan hệ với con người. Donc je disais que là je parle en fait de la sexualité, parce que la sexualité est un sujet qui est assez tabou. Alors, d'accord, tabou c'est-à-dire qu'on n'en parle pas. Tabou nghĩa là mình không bao giờ mình không có nói và đề cập đến. Et donc les gens, surtout aussi les femmes vietnamiennes, ne connaissent pas forcément beaucoup voilà, sur ce sujet. Et donc du coup, j'explique un petit peu et je mets en évidence que les problèmes sexuels qu'on pourrait rencontrer, c'est finalement c'est plus lié à un problème de connexion, de connaissance de soi et du partenaire, plus qu'un problème technique. Voilà, donc vous avez de quoi regarder si vous avez envie. J'ai envie de créer en fait cette chaîne YouTube un peu comme une sorte entre guillemets de Netflix, où vous avez plein de sujets et vous pouvez regarder en fonction des sujets qui vous intéressent. Mình đã
làm cái kênh này là theo một cái kiểu những cái chủ đề giống như một cái kênh Netflix đó, mà các bạn có thể xem có những cái chủ đề khác nhau, thì các bạn thích cái chủ đề nào thì các bạn xem vào cái chủ đề đấy. Voilà. Hop, donc je reviens là. Alors, juste là, est-ce que vous avez envie de dire quelque chose ou partager quelque chose? Bây giờ các bạn có muốn nói cái gì không, hoặc là chia sẻ cái gì không trước khi mình đi tiếp? Alors, effectivement, il y a aussi bạn Duyên lúc nãy như vẫn chưa có nói nhỉ? Không biết là bạn Duyên có ở trên mạng không nhỉ? Bonjour à tous. Bonjour à tous. Je m'appelle Duyên. Tout d'abord, je suis désolée, je parle anglais et je parle un peu français. Mais je voudrais connaître plus de français culturel. Culture. Culture française. Oui. J'ai étudié Master 2 à Biot, mais maintenant j'habite à Paris-de-France et je cherche un travail. Un travail. Un travail, oui. Je trouve que ces vidéos sont intéressantes. Je suis enfant depuis 2018. D'accord, très bien. Merci. Bien, avec plaisir. Donc, bah, du coup, je vais commencer à partager avec vous mon Noël, vous raconter ce qui s'est passé à Noël. Et donc, qu'est-ce qu'on fait en à Noël, je fais la fête avec mes amis. C'est tout. Super, très bien. Et ben moi, je vais parler de moi. Mình sẽ nói về mình. Ici, tout le monde est plus jeune que moi. Ở đây tất cả mọi người đều trẻ hơn mình chứ. Je suis 36. Em nghĩ là vậy. Oui. Oui. Mais tu fais plus jeune que ton âge. Ah oui, attends, j'ai même ça, j'avais préparé ça, j'ai oublié de le mettre. Dans ça, avec les oreilles de chat. Ça tient chaud. Il faut partager comment pour être plus jeune que notre âge. Hein. Ah, eh ben, bí mật đó là être bien dans sa peau. Vous connaissez cette expression, être bien dans sa peau? Être bien dans sa peau. Être bien, c'est cảm thấy tốt, cảm thấy thoải mái. Dans sa peau, la peau c'est cái da của mình. Thoải mái trong cái da của mình. Có nghĩa là cảm thấy vui vẻ, cảm thấy hạnh phúc, cảm thấy nói chung là thoải mái thôi. Đó. Et En fait, excuse-moi. vas-y, parle. En fait, je crois une façon qui t'aide d'être plus jeune est le méditation, je Oui, crois. Oui. oui, c'est un moyen justement pour rester jeune. Alors, d'après toi, pourquoi? Theo bạn là tại sao? À mon avis, parce que quand
quand vous pratiquez la méditation, ton cerveau pense à rien et il s'arrête à penser, il reste tranquille, il marche pas. Donc, t'as pas... Je veux dire, il ne pense pas à n'importe quoi dans la journée et vous vous sentez bien, vous, vous sentez bien, et j'ai des amis qui pratiquent la méditation et ils sont aussi jeunes, plus jeunes que leur âge. Voilà. Alors, juste, en fait, on dit on s'arrête de penser, pas à penser. On s'arrête de penser. S'arrêter de faire quelque chose. OK pour toi, Chang? Oui, j'ai oublié. Oui, tout à fait. Alors, en fait, pourquoi? Parce qu'au final, ce qui nous vieillit, c'est le stress. Oui. Căng thẳng stress thì nó sẽ làm cho cái tế bào của mình nó lão hóa. Oui. Voilà. Donc, tout ce qui te rend voilà, relax, bien dans l'instant présent, những gì làm cho các bạn thoải mái, relax trong thời hiện tại thì nó sẽ luôn làm cho mình là trẻ hơn rất là nhiều. Parce que en fait, le stress va créer un environnement toxique pour le corps. Et donc, le corps va devoir travailler plus pour décompenser, pour neutraliser ces éléments toxiques. Có nghĩa là khi mà các bạn stress thì cái cơ thể của mình nó sẽ tạo ra những cái chất độc, nó gọi nôm na là như vậy. Và cơ thể của mình sẽ càng phải làm việc nhiều hơn để coi như là thải cái độc đấy, hoặc làm cho cái độc đấy nó trung hòa lại cho cơ thể. Thì coi như là các bạn càng sử dụng cơ thể nhiều thì chỉ là để thải độc như vậy thôi thì cơ thể của mình nó sẽ càng mệt. Đó. Giống như là một cái ngôi nhà, nếu như mà nó ở trong một cái nơi mà đầy bão tố rồi bụi bặm đủ các thứ thì đến một lúc nào đấy thì nó sẽ rất là coi như là trông nó già nua và mệt, đúng không? Còn nếu như mà cái nhà đấy ở một cái vùng mà nó thanh cao rồi không khí coi như là trong lành, không có cát bụi gì cả thì mình vẫn coi như là lau nhà như vậy thôi nhưng mà cái nhà nó vẫn sạch đẹp, đúng không? Voilà. Est-ce que vous avez autre chose que vous avez envie de partager? Sinon je passe au partage de Noël. Các bạn có điều gì khác mà muốn chia sẻ không? Ok. Alors, moi, je passe sur Noël. Je partage mon écran. Voilà, mon écran. J'avais... Voilà, ici. C'est ça. Je galère un peu avec le partage d'écran. Ah voilà, ici, ça doit être là. Voilà. Alors déjà, j'ai envie de vous montrer un petit peu les photos de Noël que j'avais prises. Mình muốn chỉ cho các bạn vài cái bức ảnh Noël năm nay. Donc là, c'est la décoration de Noël. Đây là cái comment on dit décoration en vietnamien? Aidez-moi. Trang trí, đúng rồi, trang trí Noël.
Mình muốn hỏi các bạn là các bạn muốn là mình tiếp tục làm song ngữ hay là chỉ nói tiếng Pháp không thôi? Và nếu mà tiếng Pháp mà các bạn không hiểu thì mình dịch ra. Các bạn thích thế nào hơn? Qu'est-ce que vous préférez? Nghe tiếng Pháp không hiểu lắm. Thế thì tức là mình làm 2 tiếng nhé, tiếng Pháp và tiếng Việt nhé. Dạ, ok, cảm ơn. Donc ici, c'est la décoration de Noël, de la trang trí Noël, faite par la mère de mon copain, là mời mẹ của bạn trai của mình. Alors mon copain, il est français, bạn trai của mình là người Pháp. Actuellement, alors ses parents habitent en Vendée. Bố mẹ của bạn trai mình là sống ở Vendée, là một cái vùng ở Pháp, ở phía gọi là phía Tây của nước Pháp, donc à l'ouest de la France. Voilà, donc là, c'est chez ses parents. Đây là ở nhà bố mẹ của bạn trai của mình. Donc c'est très très bien décoré, moi je trouve. Cái trang trí nó rất là đẹp. Voilà. Et donc là, c'est le sapin de Noël, la cây thông Noël, avec pareil plein de décorations. Alors je ne sais pas si je double-clique. Vous voyez quand je double-clique, vous voyez la photo? Các bạn có nhìn thấy cái bức tranh khi mà mình ấn vào đấy không? Bức ảnh. Oui. Ok, super. Voilà. Est-ce que vous avez ça également, par exemple, Chang, dans ta famille d'accueil? C'était comment, Noël? Oui, on a décoré, on a bien décoré le sapin de Noël avec. En fait, je vois pas bien en haut, c'est les étoiles ou c'est quoi, pardon? Bah, je sais pas. Vous trouvez là, tiens, là. Quelque chose blanc. Oui, mais et chez nous, on décorait en étoile. Oui. Normalement, Ouais. thường mình để một cái ngôi sao ở trên chỏm của cái cây thông Noel. Oui. D'accord, super. Đây thì là đây là donc ça c'est la table de Noël, đây là cái bàn Noël. Đó. Avec chaque personne a des chaussons. Mỗi người đều có một cái giày xinh xinh nhỏ nhỏ này. Và Wow. rất là thích luôn. Alors c'est pas forcément, c'est pas comme ça hein, tous les ans ou dans toutes les familles. Tất cả những cái này thì nó sẽ không làm như thế này ở trong tất cả mọi gia đình, và cũng mỗi Noel thì nó sẽ một khác. Thì mẹ của bạn trai của mình ấy thì là mỗi năm là sẽ làm một cái gì đấy nó khác khác một tí. Donc la mère de mon copain à chaque année va faire quelque chose un peu différente. Comme par exemple l'année dernière quand on a fêté ensemble, c'était pas des chaussons, c'était des chaussettes. Des chaussettes alors. Ah oui, mais j'ai pas de chaussettes ici. Mỗi năm thì bà ấy làm một cái thứ khác nhau. Ví dụ năm nay thì là những cái giày như thế này, còn năm ngoái thì là những cái tất tất kiểu theo kiểu dạng Noël. Alors, j'ai ces chaussettes de Noël là que je porte ici. Mình có cái tất Noël mình đang đi để ra cho các bạn xem nhá. Voilà. Đây là cái tất Noël được tặng. C'est chaussettes de Noël qu'on m'a offert. Voilà. Et donc, alors généralement, les tables de Noël sont très décorées. Tất cả những cái bàn Noël thì nó được trang trí rất là nhiều. Et c'est très brillant, il y a beaucoup de choses qui brillent. Có rất là nhiều thứ nó khá là óng ánh. Alors ici on voit mieux, ở trong đây thì mình sẽ nhìn rõ hơn. Donc, est-ce que vous pouvez deviner quels sont les chaussons pour les femmes et quels sont les chaussons pour les hommes? Các bạn có thể đoán là cái nào là cho cái giày nào cho con gái và cái giày nào cho đàn ông không? Moi, je pense que les hommes sont en blanc, les chaussons en blanc, et les femmes, c'est en rouge. D'accord. Sinon.
Un autre avis? Il y en a d'autres ici également, on peut voir. Voilà, je sens aussi. Quelqu'un pense? Je vois bien que le rouge est plus rond que le blanc. Donc, le rond, c'est pour les hommes. Le rond, voilà. Oui, c'est ça. Le rouge. Rồi cái đỏ là nó to hơn, giày nó to hơn. Đúng là cho đàn ông. Còn cái màu trắng thì nó nhỏ hơn, thì là cho con gái. Voilà. Mais moi j'aime bien en fait ceux qui sont avec la tête voilà, donc ça c'est un renne. Un renne con. Alors vous connaissez le renne? Các bạn có biết? Je sais pas comment dire en vietnamien. Tuần lộc à? Ah đúng rồi, tuần lộc, ouais, c'est ça, tuần lộc. Bien, tuần lộc, renne. R-E-2-N-E. Voilà. Hop. Et donc ici, c'est un zoom sur la table. Đây là một cái zoom cho cái bàn để mình nhìn rõ hơn. Donc là, nous avons des verres spécifiques. Đây là những cái gọi là cái cốc khá là đặc biệt. Và alors, nous avons plusieurs assiettes, mình có nhiều cái đĩa khác nhau. Chaque assiette correspond à une partie du repas. Donc mỗi cái gọi là cái gì nhỉ? Cái đĩa là nó liên quan đến một cái phần của cái bữa ăn của mình. Và đây là một cái mà năm nay là mẹ của bạn trai mình là làm. Donc ça c'est quelque chose que la mère de mon copain a fait, c'est en fait des petites feuilles de loto, voilà, à gratter. Đây là một cái trò chơi loto cho mỗi người tặng. Và mình cào, donc on gratte. Et j'ai gagné 10 euros. Mình thắng được 10 euro. Có tuyệt vời. Et voilà, donc ça c'est une sorte de marque-page. Alors marque-page, vous connaissez le marque-page? Vous savez ce que c'est? Ah, je ne t'entends pas, tu es en mute, je pense. Bookmark hả chị? Em là gì? Bookmark đúng rồi. Kẹp cuốn sách đó. Đúng rồi. Marque-page đúng rồi, là để là tiếng Việt vẫn gọi là bookmark à? Kẹp sách. Đánh dấu sách. Cái gì sách cơ? Đánh dấu sách. Đánh dấu trang. Đánh dấu trang. Ok, chị dạy các em tiếng Pháp, các em gọi là tiếng Việt. Lúc đầu em còn tưởng là giống lì xì. Đúng rồi, nhìn giống nhỉ, đúng không? Alors, lì vous savez comment on dit ça en français? Les phong bì lì xì, ce sont des étrennes. Je pense que ça s'écrit comme ça. Des étrennes. Donc, les phong bì lì xì. Alors, non, il y a deux. Chị Dương ơi, Ơi. Tại sao chị lại biết Phiope là Phiope? Không phải là pe này. Chết mất. Không phải là pe này. Alors, comment ça s'écrit déjà? Je sais que c'est... Oh oui. Ah oui, c'est ça, au père, oui, pardon. A-U. Voilà. D'ailleurs, j'ai jamais compris pourquoi au père comme ça. Et j'ai toujours compris justement au père comme le papa. Non. Ouais. Donc oui, désolée. Merci justement. Donc, j'ai réappris quelque chose. C'est pas grave. Donc voilà. Et puis les étrennes. Alors, donc voilà.
Est-ce qu'il y a quelque chose qui vous marque en fait dans ce que je viens de dire, de partager? Có cái gì mà các bạn cảm thấy ngạc nhiên hoặc là muốn coi như là chia sẻ sau khi mà chị Dương chỉ những cái ảnh này? Mấy cái để ở trong cái ly á, tại sao nó còn cái hiệu nữa cơ? Cái đó là mình để trang trí rồi hả? À, mấy cái Mấy cái trái dâu á, mấy cái cái màu vàng. vâng. Oui, alors je me souviens plus ce que c'était, mình không nhớ nó là cái gì. Hình như bon, je pense que peut-être là-dedans il y avait du chocolat. Vậy hả? Có sô cô la ở trong đấy. Thì nói chung là nó cũng là cho để trang trí và sau đấy thì là mình được tặng rồi có sô cô la ở bên trong thì mình ăn. Ồ, okay. Còn cái màu đỏ đỏ này là cái gì vậy? Cái phong nhìn giống phong bì á nhưng mà hồi nãy nó là Đấy là cái marque page, là cái đánh dấu sách. ok. Yeah. Thẻ kẹp sách. Bạn mẹ của bạn trai mình thấy dễ thương cho nên là mới sử dụng cho mỗi người một cái. Chu đáo ghê. Voilà. Alors, il y a autre chose. Donc, en apéritif, vous comprenez l'apéritif ou pas? Apéritif. Vous connaissez ce mot? Oui, je connais. Apéritif, alors comment on dit ça en vietnamien, apéritif? Est-ce qu'il y a un mot ou pas? Comme apéro, c'est ça? Oui, c'est ça. Ah. L'apéro, en fait, c'est l'abréviation de l'apéritif. Tu connais le mot abréviation? Abréviation, c'est nói tắt. Từ viết tắt. Đúng rồi. Ah oui. Donc, au lieu de dire apéritif, on va dire apéro. Oui. Apéritif, on nói apéro. Apéritif, c'est avant l'entrée. Trước khi mình đi vào entrée là cái gì nhỉ? Quên mất tên rồi. Khai vị. Khai vị. À. Voilà. Donc en général, pendant l'apéritif, on va grignoter. On va grignoter. On va boire surtout. Boire de l'alcool. Donc grignoter, vous connaissez ce mot? Grignoter? J'ai entendu. Gặm nhấm. Oui, oui. C'est gặm nhấm. Kiểu vậy. Gặm nhầm mấy cái chips hay mấy cái thứ nhỏ nhỏ nhỏ. Nhấm nháp. Nhấm nháp đúng không? Nghe cảm giác còn gì nữa. Nhấm nháp. Và là trong cái gọi là cái phần trước cái khai vị thì nó cũng có thể gọi là khai vị, nhưng mà cái khai vị này nó sẽ là khai vị mà mình ăn nhỏ nhỏ tí tí và mình uống, chủ yếu là uống rượu. Donc quand quelqu'un te demande tu veux un apéritif, khi mà có một người hỏi là bạn có muốn apéritif không, thì có nghĩa là bạn muốn uống cái gì, và nhất là bạn muốn uống rượu hay cồn gì đấy. Généralement, il y a de l'alcool dans l'apéritif. Thường là sẽ luôn có rượu cồn ở trong apéritif. Mais tu peux prendre du soft, demander du soft. Vous connaissez le soft? Le mot soft? Moi non. Alors, soft en anglais, c'est mou, c'est doux. Hơi nhẹ. Comme sympa như. Ouais. Ouais. Et le soft, ici, en fait, c'est sans alcool. Ouais. Ah, d'accord. Ah, d'accord. Nước ngọt. Donc, demande du soft, donc tu demandes du sans alcool. Ouais. Et donc, tu peux dire, ah, je ne bois pas d'alcool, je bois du soft. Ou je prends du sans alcool. Tức là không có cồn thôi chứ cũng không hẳn là nước ngọt, đúng không? Đúng rồi, nghĩa là không có cồn. Yeah. Donc, le soft, ça peut être du coca, tu vois, d'orange.
etc. Alors, moi, généralement, je n'aime pas boire avec des bulles. Des bulles. Donc, je vais dire boisson sans bulles. Les softs sans bulles. Vous connaissez les bulles? Nước có ga đúng không chị? Nước Vâng. không có ga. Rồi. Bulle ở đây là làm bulle giống như là le savon fait des bulles, hoặc là mình thổi bong bóng, đúng rồi. Bulle là bong bóng. Donc sauf sans bulle là nước là không cồn và không có ga. Voilà. Qu'est-ce que vous prenez généralement en apéritif? Các bạn uống gì trong apéritif? Quoi? On a fêté ensemble le Noël avec Tuấn et Duyên. On a bu ensemble un apéritif, mais on n'a pas bu d'alcool, on a bu Coca. Ah, d'accord, vous avez bu du soft. C'est ça. On n'a pas acheté. Les autres, vous avez bu quoi? Qu'est-ce que vous buvez en général? Chez ma famille d'accueil, on boit le vin souvent. Oui, le vin rouge et vin blanc pour les femmes. Oui, parce que je crois les femmes préfèrent le vin blanche sucré aussi. Ouais, plutôt. Et après, quoi d'autre? Le type, le viand, j'ai oublié le nom, c'est le viand, le porc fumé, très fin, c'est ça? Pardon. D'accord. Charcuterie. Charcuterie. Alors, charcuterie, c'est en fait pour dire que il y a plein de viande, plein de types de viande, etc. On met dans la charcuterie. Oui. Et le saucisse sec, c'est ça? Le saucisse sec. Saucisson sec. Saucisson sec. Voilà, c'est ça. J'ai problème de prononcer le mot sec. Non, c'est bon. Je sais pas. Sec. Oui, c'est ça. Sec. Ouais, c'est ça. Oui, sec. Ouais. Et le mot sexer les cheveux. Sécher les cheveux. Sécher. Sécher. Oh là là. Sécher. Non, en fait, tu dis c'est, chez. Sécher. Voilà, c'est ça, c'est bon. Sécher. Sécher. Voilà. Sécher les cheveux. Oui, c'est ça. Voilà. Merci. Rien. Oui, donc pour traduire en vietnamien, donc những người thường ở Pháp thì là cho người phụ nữ thì sẽ hay uống là rượu vang trắng mà nó hơi ngọt ngọt. Đó, vì những cái đấy thì nó dễ uống thì người thường là phụ nữ hay thích. Còn nếu không thì mình cũng có thể là uống rượu vang đỏ. Và thường là khi mà mình uống rượu vang mình sẽ ăn ví dụ có thể là phô mai hoặc là charcuterie là những cái như là kiểu dạng như là thịt, không biết dịch charcuterie là tiếng Việt là như thế nào, mà có rất là nhiều những cái thịt nhỏ nhỏ hoặc là xúc xích chắc là cũng đến từ hoặc là tiếng Pháp hoặc là tiếng Anh. Saucisse, no, chắc là có phải là thịt nguội kiểu vậy không ta? Cái là gì? Nếu mà cái từ charcuterie. Mình nghĩ là thịt nguội là thịt nguội thì cũng không hẳn nó là thịt xông khói phải không? Fumé thì nó xông khói. Nó thuộc về xúc xích này, thịt xông khói này, nói chung là tất cả những cái gì mà thịt mà nó được
cắt ngắn, hoặc là những cái thịt mà mình ăn kiểu như vậy mà không cần phải nấu ấy, thì nó sẽ thuộc về cái lĩnh vực về charcuterie. Charcuterie. Excuse more. Cảm ơn mọi người nha, tại bây giờ cũng phải uống cái này để đang làm cái chương trình thanh lọc á, nên cần phải Rồi. cái này. Dạ, xin chào mọi người, hẹn gặp lại lần sau nha. Gặp lại. Cảm ơn. Bye bye. Chị Gấm ơi, Bonsoir. chị Dạ. Gấm ơi, cho em xin contact của chị được không? Yeah, sure. Mình làm cái này mà được 3 ngày mà mình giảm 4 kg rồi đó. Không, em xin contact Facebook của chị. Ok. Hoặc là Để email gì đấy. Yeah, để cho phép mọi người. Còn có gì thì Mọi người có thể là mà gửi trên cái Zoom này cái địa chỉ. đây là Facebook của mình, mọi người có thể add friend ở trên đó. Merci chị. Merci. Mình cũng rất là thích là thiền những cái section như chị Dương chia sẻ, thì tại vì mình thấy cái con đường của mình nó cũng đi về cái hướng đó. Mình cũng làm công nghệ thông tin nhưng mà mình không có thích nhiều lắm, mình thích những cái công việc liên quan tới con người nhiều hơn, thì cũng đi học rất là nhiều khóa giống như chị Dương, nhưng mà mình đang tìm bây giờ mình cũng biết là mình đi hướng nào, nói chung là mọi thứ nó rõ hơn. Rồi. Trong những cái video YouTube của chị có những cái video về thiền nữa, chị dẫn thiền và chị cũng giải thích qua thiền giảng về những cái vấn đề mà mình có là từ đâu ra. Dạ, sẽ coi thêm, tại cũng mới biết chị Dương thôi, nhưng mà bữa giờ coi mấy cái hát quá trời. Sẽ phát nhiều hơn nữa. Đang tập hát để có thể hát một bài bằng tiếng Pháp. La vie en rose. La vie en rose. Dạ. Bài yêu thích. Ok. Dạ, cảm ơn mọi người. Bye bye. Bye chị. Bye Bonne soirée. Bonne journée. Ngày nào cũng nghe sếp nói câu này nên biết bonne journée. Bye chị. Bye bye mọi người. Bye bye. Alors, donc on continue. Est-ce que ça vous va, la discussion comme ça? Oui. Est-ce que là, tout le monde est à l'aise avec le français ou est-ce que vous avez besoin que je traduise en vietnamien? Je crois en français c'est bon, et quand on n'a pas compris, on va demander. Mais je pense que Allô, oui. Duyên qui comprend donc c'est mieux que traduire en vietnamien. Ah d'accord, pardon. Vu que aussi j'enregistre, donc pour d'autres personnes qui veulent suivre, bon, je ferai. Ouais. Comme ça, je m'entraîne à la traduction en vietnamien. Mình cũng sẽ làm song ngữ tiếng Pháp Việt và như thế là mình cũng luyện tập để nói dịch ra tiếng Việt. Ok. Alors, oui, donc en apéritif, on a eu du fromage. Trong cái phần apéritif thì mình có ăn phô mai. Alors, petite parenthèse, mở ngoặc kép, nghĩa là fromage en français et phô mai en vietnamien. Donc, vous voyez qu'il y a le lien ensemble. Est-ce que vous avez remarqué que justement ça vient du français, le phô mai? Bạn có biết là cái từ phô mai này đến từ Pháp? Oui. D'accord, super. Donc, j'ai pris en photo ce fromage. Mình đã chụp ảnh cái phô mai này. Tại sao? Parce que, en fait, ce fromage s'appelle Abondance. Cái phô mai này tên là Abondance, và Abondance tiếng Việt dịch ra gọi là dồi dào. Ví dụ như là être dans l'abondant, quelqu'un qui est dans l'abondance, pardon. Alors, être dans l'abondance. En gros, c'est giàu có.
Abondance, voilà, abondance. Donc, être riche, quoi, si vous voulez. Vous connaissez ce mot, être dans l'abondance? Allô? Je viens de savoir. Ah, tu viens d'apprendre, ok. Moi aussi. Bon, bah, très bien. Comme ça, je saurai. Alors, hop, attends, je fais juste un réglage. Bon. Être dans l'abondance. Hop là. Donc, du coup, le fromage s'appelle Abondance. Moi, je trouvais ça intéressant. Mình thấy là cái này rất là thú vị khi cái phô mai này nó gọi là giàu có dồi dào. Et il était très bon. Và nó ăn rất là ngon. Alors ça, cái này là champomy. Vous connaissez le champomy? Các bạn có biết champomy không? Oui, Em không biết. ouais. Pardon. Allez-y. Mais je ne sais pas comment expliquer. C'est comme sans alcool, c'est non? Ouais, c'est ça, c'est du soft, ouais, sans alcool. Vous connaissez le champagne? Oui. Champagne, là, champagne. Ça, c'est le tiếng Việt. Et donc, en fait, c'est un champagne sans alcool. Nó là một cái champagne mà không có cồn. À base de jus de pomme. Và nó là nó làm từ nước giống như là nước táo, mà thực ra ấy, nó là nước táo có ga, đại khái là như vậy. Du jus de pomme avec des gaz. Et voilà, donc en fait, comme moi je ne bois pas d'alcool, donc on m'a proposé ça, vì Thúy Dương không có uống rượu cồn, cho nên là người ta đề nghị cho Dương cái này. Et en plus aussi, c'est pour les enfants. Và cái này cũng là dành cho các bạn, cho trẻ con uống. Voilà. Les adultes ont du champagne, les enfants ont du champomy. Các bạn coi như là người lớn thì có champagne, còn trẻ con thì có champomy. Vous avez déjà goûté à ça? Các bạn đã thử cái này bao giờ chưa? Moi, pas encore. Moi, oui. Ah oui, alors tu aimes bien? C'est comment pour toi? Oui, j'ai déjà participé à les anniversaires, au anniversaire À la... de mes amis. Oui. Donc, j'ai déjà vu. D'accord, tu as déjà... C'est pas très fort, mais oui, c'est bon. D'accord, très bien. Mais pour moi, c'est plutôt pour les enfants. Oui, c'est ça, c'est pour les enfants. Donc, on a l'expression j'ai déjà goûté. Donc, goûter la thử. Oui. Oui. Voilà. Bien. Alors après, il y a également le foie gras, le fameux foie gras. Fameux à nổi tiếng. Vous connaissez le foie gras? Oui. Vous aimez le foie gras? Oui, je l'aime bien. Tuấn, tu aimes bien le foie gras? Je le connais, mais j'ai jamais essayé, j'ai jamais goûté. D'accord, tu n'as jamais goûté. C'est un plat de fête qui se consomme surtout pendant les fêtes de Noël. Cái món foie gras này thực ra nó là gan vịt. Nó được thường mình sẽ ăn vào trong những cái buổi lễ Noël. Et Duyên et Trang, vous connaissez? Oui, je les connais. Ouais. Vous aimez bien? J'ai déjà goûté. Ouais, il serait très bon.
Ouais, super. J'adore. Ok, bon, je vais pas vous C'est un peu cher. bah oui, je vais pas vous raconter hein, comment se fait le foie gras en France. Vous savez, J'ai déjà regardé le vidéo oh, qui dit comment on produit le foie gras. d'accord. Et alors? Oh, comment dire c'est un peu en fait c'est mieux de ne pas regarder. Bon, on va pas gâcher, hein. Vous connaissez ce terme gâcher? C'est jeté. Voilà. Ah. Jeter, ça veut dire aussi, alors gâcher quelque chose, c'est aussi làm phung phí. Donc, quand là, on est en train de parler du foie gras, c'est très bon, mais je ne vais pas gâcher l'ambiance euh, par la description du processus de fabrication du foie gras. Mình đang kiểu nói về foie gras rất là ngon đúng không? Và mình sẽ không làm coi như là ờ, hủy hoại cái không khí, bầu không khí đang rất là thích foie gras bằng bằng cái việc mà mình nói về cái cách sản xuất cái foie gras là như thế nào. Donc gâcher, on peut dire gâcher une ambiance, gâcher quelque chose. Làm phí, làm hỏng. Alors, et donc en général, avec le foie gras, on va manger avec des toasts et de la confiture. Mình thường với foie gras thì mình sẽ ăn với cả những cái toast là những cái mẩu bánh mì nhỏ nhỏ và mứt. Donc ici, on avait la confiture de figues, la confiture de cerise noire, la confiture d'oignon aussi. Donc voilà, c'est très très bon. Vous connaissez le fait de manger le foie gras avec la confiture? Các bạn có biết là cái việc mà mình ăn thường ăn foie gras với cả mứt không? Je viens de le savoir cette année. On dit je viens de le découvrir. Donc mình khám phá ra. Oui, je viens, oui. Je viens de le découvrir. Et donc, alors oui, je vais écrire également pour les autres. Foie gras. Donc, en fait, foie, c'est le foie. La gan, va gras, c'est la mort. Et on mange avec le foie gras. On mange avec le toast et la confiture. Et... Voilà. Donc, je tartine le foie gras sur le toast. Vous connaissez le mot tartiner? Tartine, c'est le toast aussi. Voilà, tartiner. Tartiner, c'est l'action de mettre fête, tartiner la fête. Donc, de tartiner Ah, d'accord. fête mứt ở trên cái bánh mì. Fête. Donc, je tartine. Voilà. Je tartine le beurre, je tartine le foie gras. Faites beau, faites le foie gras. Donc là, j'ai tartiné du foie gras et de la confiture de cerise noire sur le foie gras. Mình phết foie gras và mình cũng phết thêm cái mứt cerise noire, cerise đen ở trên foie gras. Ăn rất là ngon. C'était très bon. Et donc là, en fait, vous voyez, là, le foie gras, il est gros comme ça. Donc, je le coupe en tranches. Vous connaissez l'expression couper en tranches? Du terme Oui, trancher. Voilà. couper en tranches. Oui. Donc, Cắt trancher thành từng mảnh. từng mảnh, đúng rồi. Trancher kiểu dạng là cắt. Đó, cắt thành mảnh.
Donc, quand je tranche, quand je coupe en une tranche. Voici une tranche de foie gras, de một cái mảnh của foie gras. Voici une tranche de toast, de một cái mảnh toast bánh mì. Voilà. Et donc là, après, nous avons des huîtres. Vous connaissez les huîtres? Hàu đúng không chị? Hào. Donc, les huîtres en France se mangent crues. Hào ở Pháp thường hay mình ăn sống. Huîtres. Voilà. Et donc, on met un peu de citron sur l'huître ou sinon du vinaigre. Vous connaissez le vinaigre? Giấm ạ. Đúng rồi, vinaigre là giấm. Thường người ta sẽ làm một cái gọi là sốt giấm. Người ta cho giấm với hành. Sau đấy cho lên mấy con hào. Ở đây thì mình cũng có thể chỉ cho chanh trên đấy. C'était très très bon. Est-ce que vous avez déjà goûté aux huîtres? Các bạn đã thử ăn con hào bao giờ chưa? Hào sống bao giờ chưa? Oui, j'ai déjà goûté des huîtres quand je visite Nice. D'accord, tu as déjà goûté les huîtres. Super. Tu as aimé? C'était comment? Oui, j'aime. Ok. Et les autres? Comment les huîtres pour vous? Moi, j'ai goûté au Vietnam, mais c'est les huîtres fumées. Les huîtres fumées. C'est pas fraîche comme en France. D'accord. Huîtres fumées, comment on dit fumées en vietnamien? Fumée tiếng Việt là gì nhỉ? Xông khói, xông Chỉ là khói. chín rồi. Trồng khói. Chỉ là Ah, thứ là nướng á, nướng. ah d'accord. Grillé. Nướng là grillé. Fumé. Frites, oui, c'est ça. C'est frites. Frites. Alors, C'est frites. C'est pas fumé. frit ou bien grillé. Frit, c'est Oui. comme faire des frites. Frit, c'est à l'intérieur de l'huile. Frit dans l'huile. Frit là kiểu nấu trong Chiên. frit là chiên. Ouais. Frit là chiên. Fumé là xông khói. Grillé là nướng. Grillé. Oui, c'est ça. Grillé. Et après, tu peux C'est dire au four, au trong lò nướng. Lò. oui, c'est ça. Et voilà. J'ai faim. Et donc, on termine, ben voilà, en fait, plein de cadeaux. Alors, en France, l'histoire, c'est quoi? Donc, ce qu'on raconte aux enfants, aux femmes, những cái gì mà mình thường kể cho trẻ con đó là donc c'est le Père Noël va passer dans la ville pour déposer des cadeaux. Là các ông già Noel sẽ đến buổi tối và sẽ để lại những cái món quà đây. Donc dans cette famille-là, la tradition c'est pour que tu puisses recevoir ton cadeau, il faut que tu puisses poser tes chaussons ou tes chaussures sous le sapin de Noël. Để mà có thể nhận quà thì cần phải đặt cái đôi giày của mình ở dưới cái cây thông, thì mỗi người đặt cái đôi giày ở dưới cây thông thì ông già Noël sẽ tặng quà cho cái người đấy. Généralement, le Père Noël, il passe par la cheminée. Donc ça, c'est traditionnellement. Vous connaissez la cheminée? Cheminée. Ouais, cheminée. C'est ống khói. Đúng rồi, ống khói. Le Père Noël passe Cheminée. par la cheminée, ống khói. Bon, après, maintenant, le Père Noël se débrouille. Hein. S'il n'y a pas de cheminée. Nếu như mà không có ống khói thì ông ấy tự xoay sở. Se débrouiller, vous connaissez ce terme? Se débrouiller. Tự xoay sở. Oui. Se débrouiller. Et comment le Père Noël sait ce qu'il faut offrir aux enfants?
làm thế nào để ông già Noël biết là mình phải tặng cái gì cho trẻ con? Eh bien, en fait, avant, l'enfant écrit une lettre au Père Noël. Thì trước đó là cái đứa trẻ nó sẽ viết một lá thư cho ông già Noel và ông sẽ viết là con muốn cái quà này, quà này, quà này, quà này, quà này, và sau đấy thì đưa cho bố mẹ và bố mẹ sẽ gửi cho ông già Noël. Donc, les enfants vont écrire leur lettre au Père Noël, donner aux parents, et puis après les parents vont envoyer cette lettre au Père Noël. Il faut savoir aussi qu'en France, il y a une vraie poste pour le Père Noël, pour les enfants. Cần biết là ở Pháp thì có một cái bưu điện của ông già Noël và bưu điện khác nhau. Donc, c'est-à-dire que tu écris une lettre, tu mets l'adresse de la lettre, c'est pour au service du Père Noël, par exemple. Mình có thể viết một cái lá thư và trên cái phong bì mình viết là dành cho ông già Noël hoặc là bưu điện của ông già Noël. Et donc, à l'intérieur, tu écris quelque chose, un mot, etc. Mà bên trong thì các bạn có thể viết một cái gì đó trong già Noël. Et après, toutes les lettres qui ont justement cette adresse pour le Père Noël, le bureau du poste du Père Noël va le recevoir. Tất cả những cái phong bì thư dành cho ông già Noël thì cái bưu điện ông già Noël sẽ nhận được. Và sau đó các bạn sẽ nhận được một câu trả lời từ cái bưu điện của ông già Noël, và đối với đứa trẻ đó là thư của ông già Noël gửi cho đứa trẻ đấy. Et donc l'enfant ensuite va recevoir vraiment une réponse de la part du bureau de poste du Père Noël qui finalement est la réponse réelle du Père Noël. Et donc voilà, donc pour l'enfant, le Père Noël existe. Donc, đối với đứa trẻ thì cái ông già Noël là thực sự là có thật và có thể viết thư và chat với ông già Noël. Est-ce que vous connaissez cette histoire? Các bạn có biết cái câu chuyện này không? Non, non. Je sais pas. Bien. Je sais pas. Il y a En le... fait, Oui, vas-y. ouais, je voulais juste partager le Père Noël dans ma ville, Saint-Cloud. Il y a des, comment dire, des boîtes aux lettres. Des boîtes aux lettres qui, les mairies, ils sont mettre dans la rue et les enfants et les gens peuvent mettre les lettres dans la boîte. Et du coup, les Pères Noël vont recevoir les lettres des enfants. Ou après, le Père Noël, il va envoyer la réponse à la maison pour les enfants. Et après, le jour de Noël, c'est les cadeaux qui arrivent. Ouais. D'accord, super. Ouais. Donc là, Ví dụ trong của em ý, thì có những cái hộp thư ấy, những cái hộp thư mà giống như kiểu hộp thư mình gửi thư bình thường, nhưng mà ở trước cửa ví dụ như Monoprix này, hay là trước cửa các cái địa điểm nào mà nó tập trung đông người ấy, thì bên Mary họ có để các cái hộp thư đấy, xong rồi là trẻ con hay là thực ra người lớn cũng có thể viết nữa, xong rồi gửi về đấy, xong ông già Noel sẽ nhận được thư rồi sẽ gửi thư trả lời là j'ai bien reçu ta lettre bla bla. Xong là một vài ngày sau thì có quà Noel đến cho bọn trẻ con. Tuyệt vời, hay quá. Cái này là ở Pháp, không biết là ở trong những nước khác như thế nào nhỉ? Ça c'est en France, mais je sais pas qu'est-ce qu'il en est dans les autres pays. Vous connaissez? Peut-être pas. Aucune idée. Mais peut-être au Vietnam, les parents payent pour payer au service pour avoir le Père Noël vienne chez nous pour donner les cadeaux. Donc c'est un service au Vietnam. Je pense qu'en France, ça peut exister aussi. Mais moi, j'en ai pas vu. Enfin, pour ce pays. Ở Pháp thì mình chưa, có thể là sẽ có, mà mình cũng chưa thấy tận mắt, tại vì là chắc cũng phải trả tiền, cho nên cũng chả ai chưa cái làm trong những cái gia đình mình tham gia. Ok. Et donc en fait en France, souvent on dit aux enfants
pendant l'année qu'il faut qu'ils soient sages. S'ils ne sont pas sages, les Pères Noël ne va pas donner de cadeaux. Donc, il faut qu'ils soient sages pour recevoir des cadeaux. Thì những cái đứa trẻ là trong năm thì thường bố mẹ luôn nói với chúng là phải ngoan. Nếu mà không ngoan thì không được quà. Còn nếu ngoan thì sẽ được ông già Noël tặng quà. Et donc, les enfants vont aller se coucher la veille de Noël. Đứa trẻ thì ngày trước hôm coi như là Noël, trước ngày 25 thì sẽ đi ngủ. Et en fait, ils attendent au lendemain pour découvrir les cadeaux de Noël. Và chúng đợi cho ngày hôm sau để khám phá ra những cái món quà Noël. Vous connaissez le mot la veille et le lendemain? Bạn biết những cái từ này chứ? La veille, le lendemain. Oui, D'accord. La veille là ngày trước, còn le lendemain là ngày hôm sau. Et donc, le matin, voilà, ils ont vu tous ces cadeaux. Alors, ça, c'est pas que pour eux. Buổi sáng thì chúng thức dậy và có tất cả những cái món quà này. Không phải tất cả những cái này là đều cho chúng. Nhưng mà cả vì có cả người lớn cũng được quà mà. Donc, les adultes également ont des cadeaux. Et en fait, le matin, c'est l'ouverture des cadeaux de Noël. Buổi sáng chính là mọi người là mở quà Noël, khám phá món quà của mình. Et j'ai eu beaucoup de cadeaux. Mình cũng được rất là nhiều quà. Voilà pour ma petite histoire de Noël. Đây là câu chuyện của mình trong Noël năm nay. Est-ce que vous avez des choses à dire, à partager, des surprises, des choses que vous avez appris? Có những cái gì mà các bạn cảm thấy là ngạc nhiên hoặc là thích, là những cái gì mà các bạn khám phá ra trong cái ngày hôm nay không? En fait, je veux ajouter Oui. une chose de cadeaux, de cadeaux des enfants. Chez ma famille d'accueil, à la prochaine, au lendemain, après le 24, au matin, les enfants vont trouver ces cadeaux, leurs cadeaux, grâce à ces chaussures qui étaient posées sur les cadeaux. Par exemple, comment on dit? Il y a trois enfants, donc papa ou maman vont prendre les chaussures de 7 enfants posés sur les cadeaux de ces enfants. Oui. Pour distinguer. Oui, c'est ça. Est-ce que tu peux le traduire en vietnamien, s'il te plaît? Oui. Thì sáng ngày hôm sau khi mà bọn con nít nó dậy thì để mà biết được đâu là quà của bọn nó thì bố mẹ sẽ để mỗi phần quà trên cái phần quà đấy là mỗi chiếc giày của mỗi một đứa để nó biết được là đây là quà của bọn nó. Ví dụ nhà đông con chẳng hạn. Đấy là cái điều em trước đây em không biết. Em cứ tưởng là cứ để quà đấy là nó bóc chung rồi các kiểu, nó biết là nó biết cái quà đấy là có trong danh sách thì nó biết là đấy là quà của nó. Okay. Không biết là chỗ mọi người như nào. En fait, chez moi, c'est écrit sur le cadeau. C'est écrit le nom de la personne. Voilà. Ở trên quà thì nó viết tên thôi. Ouais. Và mình để hết một bên, cùng một chỗ cho để. Ouais. Voilà, c'est intéressant. Et pour les autres, những bạn khác thì thế nào? Je sais pas trop sur ce sujet-là. D'accord. Bien. Donc, tu as découvert des choses? Oui, bien sûr. Dans cette session,
j'ai découvert pas mal de choses intéressantes. D'accord. Qu'est-ce qui t'a le plus plu? Cái mà em thích nhất là gì? C'est peut-être la face, les plats français, par exemple l'apéritif, Mhm. oui, tous les plats français parce que j'adore manger aussi. Donc, j'espère que j'aurai une opportunité de goûter ces plats. Oui. Après, tu peux acheter le foie gras au supermarché ou. Voilà. Oui, mais c'est mieux de savoir le contexte pour Oui, manger. oui, tout à fait. Ouais. Très bien, merci. Euh, Các bạn khác thì thế nào? Bạn Duyên hoặc là bạn Trang? Avant, en 2018, j'étais la fille au pair aussi. Et du coup, j'avais fêté Noël avec ma famille d'accueil. Et, ils ont 3 enfants aussi, 3 garçons. Et la famille, les parents, ils ont invité des grands-parents pour fêter le Noël. Et ils ont après fait les cadeaux aux grands-parents aussi. Et oui, ils ont donné après le repas, les parents ils ont donné le cadeau aux grands-parents. Et je pense que il n'y a pas le nom comme les enfants parce que c'est pour les grands-parents, donc là il n'y a pas de nom sur le cadeau. Et ils ont donné directement aux grands-parents. C'est Voilà. que pour les grands-parents, les cadeaux? C'est pas pour les enfants? Si, les enfants, ils ont eu aussi, mais ils ont offert aux grands-parents aussi. Mais pour les enfants, ils ont écrit le nom sur les cadeaux, mais pour les grands-parents, ils n'ont pas besoin de Ah oui, écrire oui. le nom. Ok. Ouais. Est-ce que tu peux traduire en vietnamien? Lúc trước thì em cũng là phiêu bé, thì gia đình em thì có 3 thằng trẻ con, thì bố mẹ tặng quà cho bọn trẻ con thì có viết tên trên từng hộp quà, nhưng mà quà cho ông bà thì không cần viết tên, tại vì là quà ông bà là tặng sau bữa ăn, còn bọn trẻ con là sáng dậy chúng nó đã nhận được quà rồi. Ông bà đến thì đến bữa ăn thì ông bà đến ăn cùng vui chơi, xong rồi là sau bữa ăn thì bố mẹ mới tặng quà cho ông bà. Ok, tuyệt vời. Còn cảm ơn em. Còn bạn Duyên đúng không? Em thì chưa có tham gia mấy cái tiệc Noel ở bên Pháp, nhưng ở Việt Nam á, thì ví dụ như chơi chung một nhóm thì mọi người sẽ mua cái quà ở siêu thị hay là đâu, hay tự làm gì đó, và tới buổi tiệc thì sẽ chọn ngẫu nhiên, và mọi người sẽ có một cái bất ngờ. Surprise. Nous avons acheté le cadeau au marché et on l'a fait. Nous avons choisi les cadeaux pour surprise. D'accord, surprise. Surprise. Vous avez choisi au hasard. Choisi au hasard. Một cách ngẫu nhiên. Le hasard. Ngẫu nhiên. Ok, très bien. Bon, bah, en tout cas, j'ai fini la session. Je vous remercie beaucoup pour votre participation. Est-ce que c'est un format qui vous convient ou est-ce que vous avez d'autres demandes? Qu'est-ce que vous avez pensé de cette session? Mình vừa mới xong cái buổi này thì mình muốn các bạn chia sẻ là cảm nhận của mình và
các bạn cảm thấy như thế nào thì các bạn cứ nhận xét thoải mái. Các bạn thích gì hoặc là cần cải thiện cái gì các bạn cứ nói. Em thích với cái buổi chia sẻ này bởi vì là trước giờ thì cũng không có biết nhiều về văn hóa ở Pháp á. Thì ví dụ như các bạn khác thì có đi làm video au pair thì các bạn có tiếp xúc với văn hóa Pháp, nhưng mà vì em chưa có tiếp xúc nhiều nên qua những cái buổi như thế này thì em biết thêm được nhiều cái mà trước giờ mình chưa có biết qua. Okay. Các bạn khác thì thế nào? Cũng thấy thú vị vì là đã biết thêm được về văn hóa Noel ở Pháp. Ok. Còn Trang em thấy rất là ok chị ạ. Nhưng mà bởi vì là nói cả 24 tiếng em thấy là hơi lâu. Còn đúng không chị? Vì thực Em ra thấy là tùy theo với cái trình độ của mỗi người những cái niveau thì em thấy như vậy là cũng rất là ok. Nhưng mà tại vì cũng có một chút lâu để mà ví dụ như là nói 1 thứ tiếng thì mình tiết kiệm thời gian mình nói được nhiều hơn, đúng không ạ? Thì đấy là tùy theo niveau thôi, còn mọi thứ còn lại thì ok ạ. Ok, tuyệt vời, cảm ơn em. Còn bạn kia cũng là Trang đúng không nhỉ? Oui, en fait, je suis d'accord avec Tiang aussi. Ouais, c'est un peu rendu mais c'est intéressant. D'accord. On dit ça. Ouais, on apprend plein de choses, ouais. Et ouais, c'est très intéressant de partager et les autres, je pense, ils ont appris des choses, des bonnes choses. Ok, eh bien, je vous remercie beaucoup. Alors je vais